Xin chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay là những ngày cuối tháng 5 thì Khanh xin phép cập nhật cho nhà mình giá cả của chiếc xe XC60 phiên bản R-Design. Và quý anh chị đang quan tâm đến XC60 thì cái xe XC60 có tổng cộng 3 phiên bản Inscription và T8 Recharge. Thì đứng kế bên phải Khanh đây là cái chiếc xe R-Design. Rồi, còn màu sắc thì R-Design nó sẽ khác phong cách cũng giống như màu sắc với lại phiên bản Inscription. Thì mọi chi tiết quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh các màu của xe. Xe sẽ có những cái màu như là Crystal White, Only Black, Demi Blue, Silver, Raw và Platinum Gray. Rồi, riêng cái xe R-Design thì nó sẽ có thêm là màu đỏ để cho quý anh chị, những anh chị có mệnh hỏa thì mình có thể lựa chọn cái xe màu đỏ này. Về giá bán, quý anh chị có thể quan sát trên màn hình giúp dùm Khanh giá bán của xe tại thời điểm hiện tại. Quý anh chị đã từng theo dõi những xe Volvo XC60 thời gian trước thì sẽ thấy cái giá bán có sự khác biệt. Thì giá bán là do công bố của nhà nhập khẩu. Thì quý anh chị lưu ý dùm Khanh thì giá bán được thống nhất toàn Việt Nam. Hiện tại Việt Nam mình sẽ có 3 showroom của Volvo là Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh. Thì 3 showroom bán một cái giá bán giống nhau và một cái chương trình bán hàng cũng giống nhau. Và hiện tại quý anh chị đang có hộ khẩu và sinh sống tại khu vực từ Nha Trang trở vào đến Mũi Cà Mau thì quý anh chị xin phép và những anh chị đang có hộ khẩu từ Nha Trang trở vào đến Mũi Cà Mau thì Khanh xin phép được phục vụ quý anh chị, những anh chị đang thuộc khu vực của Volvo miền Nam. Và giá bán cũng giống như chương trình khuyến mãi thì được thống nhất một đại lý giống nhau hoàn toàn. Thành ra hãng xe Volvo thì sẽ không giống như những hãng xe khác có nhiều đại lý và có nhiều sự thương thảo. Đây là chương trình duy nhất và chỉ có duy nhất tại miền Nam áp dụng cho những anh chị từ Nha Trang trở vào Mũi Cà Mau. Nếu quý anh chị có duyên với Khanh, quý anh chị cảm thấy những cái video của Khanh chia sẻ hữu ích thì Khanh xin phép được phục vụ mình từ lúc tư vấn cho đến lúc nhận xe và kể cả trong quá trình giao xe luôn ạ. Rồi, những chiếc xe Volvo của bên Khanh bán ra thì được bảo hành là 3 năm hoặc 100.000 km. Ngoài ra quý anh chị còn có thể mở rộng lên thêm 2 năm nữa để mình tăng thêm cái sự yên tâm trong quá trình sử dụng những chiếc xe của châu Âu. Quý anh chị mua xe tại đại lý hiện tại đối với phiên bản T8 Recharge, quý anh chị được tặng 3 năm bảo dưỡng miễn phí. Phiên bản T8 Recharge nha, 3 năm bảo dưỡng miễn phí. Còn phiên bản B6 Inscription cũng giống như phiên bản R-Design thì sẽ không có chương trình đi kèm. Đây là cái chương trình chung của showroom rồi. Dạ, bản thân Khanh, những người bán hàng và những anh chị em bán hàng trong showroom đều có một chương trình giống nhau. Thành ra Khanh xin phép chia sẻ để quý anh chị được rõ. Mình sẽ không có nhiều sự lựa chọn bởi vì hiện tại hãng Volvo tại thị trường Việt Nam chỉ có 3 showroom và một showroom 7,5% cố định suốt 8 năm không đổi. Và gói lãi suất này nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm. Thì quý anh chị vui lòng nhấc máy ngay số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp thêm các thông tin liên quan. Rồi bây giờ Khanh sẽ giới thiệu về cái chiếc xe B6 R-Design dành cho những anh chị em mình. Thứ nhất là thích về phong cách trẻ trung, thứ nhất thích về màu đỏ và có mệnh hỏa. Khanh cũng là một người mệnh hỏa. Rồi, đối với phiên bản R-Design mang các phong cách trẻ trung cũng giống như thể thao hơn so với phiên bản Inscription. Đầu tiên quý anh chị có thể nhận biết được đó là những cái ốp, những cái viền thì nó sẽ không có đi theo xu hướng viền chrome giống như cái phiên bản Inscription. Điểm thứ hai mình có thể nhận biết được là những cái viền đó nó sẽ sơn màu đen. Và đây, gương hậu của mình cũng là sơn màu đen. Rồi những cái viền ngay chân cửa, chân kính cũng là màu đen để mình tăng thêm cái vẻ thể thao của xe. Cũng giống như là cái phần mâm xe nè, mâm xe phiên bản R-Design nó cũng khác với phiên bản Inscription nhưng mà kích thước mâm là giống nhau. Một cái nữa Khanh muốn chia sẻ với nhà mình đó là phong cách phần trong nội thất. Thì đối với phiên bản R-Design mình mang phong cách là ghế da. Đây, ghế da và nó pha trộn một phần là lớp phần nỉ cao cấp. Và với phần táp lô của mình thì nó sẽ có phần viền nhôm. Đây là viền nhôm nha. Nhưng đối với vị trí này của phiên bản Inscription thì nó là gỗ. Rồi,
Quý anh chị lưu ý giùm Khanh, đó là những điểm khác biệt. Còn về những tính năng khác trên chiếc xe cũng giống như khả năng vận hành thì hai xe giống nhau hoàn toàn. Rồi, giá bán cũng giống nhau hoàn toàn. Khanh xin phép chia sẻ lại về cái thế hệ B6 so với thế hệ trước. Đối với thế hệ động cơ B6, quý anh chị có được gì ạ? Đối với thế hệ động cơ B6, cái xe nó sẽ chuyển số mượt hơn, gia tốc tốt hơn và động cơ vận hành êm hơn rất là nhiều so với lại cái xe thế hệ trước. Tuy mã lực nó có giảm 20 mã lực so với động cơ cũ là 320 mã lực và động cơ B6 này là 300 mã lực. Nhưng đối với một chiếc xe 300 mã lực, quý anh chị hình dung 20 mã lực không ảnh hưởng gì đến việc vận hành của xe. Và cái việc cải thiện này sẽ giúp cho chiếc xe, những anh chị không quá gọi là quan tâm đến cái việc chế độ lái thì cái chiếc xe nó sẽ auto tự động hoàn toàn. Và việc tinh chỉnh trong hệ thống của xe sẽ giúp cho cái việc mình lái xe êm hơn, thoải mái hơn, bốc hơn so với lại những cái chế độ cũ. Và cái chế độ B6 này cực kỳ thông minh. Đó là những cái chia sẻ của Khanh. Còn quý anh chị muốn trải nghiệm và cảm nhận cái động cơ B6 như thế nào thì mời quý anh chị ghé trực tiếp đại lý Khanh sẽ cùng với quý anh chị trải nghiệm cái chiếc xe này nha. Rồi lên đến động cơ B6 thì quý anh chị còn được gì ạ? B6 còn có thêm một cái bánh đà tích trữ năng lượng. Bánh đà này chỉ cần 8 giây đủ để nạp năng lượng và giúp cho quý anh chị tăng tốc trong vòng 10 giây bằng cái bánh đà để cho chiếc xe của mình giảm bớt cái việc tiêu hao nhiên liệu khi tăng tốc từ 0 lên các km cao hơn. Quý anh chị thấy động cơ B6 này thích chưa ạ? Rồi, còn những cái chia sẻ nữa, động cơ B6 này quý anh chị còn có thể đề nổ từ xa trên ứng dụng của Android và Apple CarPlay. Ứng dụng này sử dụng như thế nào? Quý anh chị coi thêm một cái video của Khanh sẽ làm rất là chi tiết dành cho quý anh chị trong phần mô tả nha. Và ứng dụng này đã được ra mắt vào ngày 18 tây tháng 5 vừa rồi. Nếu quý anh chị đang có gọi là sử dụng những cái hệ điều hành của Android, hệ điều hành của iPhone thì mình sẽ vào để chữ Volvo Car là sẽ ra cái logo Volvo màu trắng nha. Rồi Khanh chia sẻ về cái ứng dụng chút xíu, là ứng dụng sẽ giúp cho quý anh chị đề nổ từ xa. Rồi mình ngồi ở nhà mình đề nổ. Tại sao chiếc xe có thể đề nổ từ xa được? Bởi vì thế hệ B6 này có cho quý anh chị eSIM để tự động kích hoạt. Hay không ạ? Và ngoài ra quý anh chị còn có thể tùy chỉnh cái thời gian đề nổ kích hoạt máy lạnh từ 1 phút cho tới 15 phút tùy theo cái nhu cầu của nhà mình muốn đi lên xe như thế nào. Quý anh chị còn có thể là gì? Lóc cửa từ xa, mở lóc cửa từ xa bằng một cái cú đích trên ứng dụng. Khanh ví dụ, quý anh chị đang ngồi ở chung cư thì người vợ hoặc là người chồng ở dưới xe gọi điện mở cửa giúp giùm em, mình chỉ cần bấm trên ứng dụng thôi. Và đối với cái xe thế hệ mới này cho phép kết nối 6 điện thoại bằng 6 profile khác nhau. Đó, như vậy thì 6 người sử dụng 6 ứng dụng có thể điều khiển chiếc xe và chỉ có một cái quyền admin thôi. Những chi tiết đó thì Khanh sẽ cập nhật cho quý anh chị vào một cái video khác nha. Vì video này thì Khanh xin phép chia sẻ thôi. Và qua ứng dụng thì quý anh chị cũng có thể là xem được là cái lượng pin sạc trên xe như thế nào đối với động cơ T8. Còn đối với động cơ B6 thì chúng ta sẽ không xem được. Rồi, đó là những cái mà Khanh muốn chia sẻ gửi gắm đến cho quý anh chị. Ngoài ra cái việc sử dụng ứng dụng thì quý anh chị còn có thể là lóc cửa lại nhưng chìa khóa vẫn nằm trong xe. Trường hợp này quý anh chị ứng dụng trong như thế nào? Quý anh chị có thể ứng dụng là mình cấp cho tài xế hoặc là bạn của mình là một cái profile trong chiếc xe. Tức là mình sẽ sử dụng một trong 6 profile. Khi quý anh chị đậu xe ở sân bay, quý anh chị bay nhiều ngày, rồi người tài xế của quý anh chị muốn cần một chiếc xe, sử dụng chiếc xe thì mình sẽ cấp cho những người đó một cái profile để cho những anh chị đó có thể vào trong xe. Nhưng chìa khóa của mình vẫn để trong xe và chiếc xe của mình vẫn lóc bình thường. Rồi khi mà những anh chị đó đi vào tới xe thì người ta muốn mở cửa bằng gì? Bắt buộc người ta phải kích hoạt ứng dụng lên và người ta mở cửa bằng ứng dụng, sau đó người ta mới đề máy lên được. Mà anh chị em mình không phải quá bận tâm đến việc là phải để chiếc chìa khóa ở đâu, ở một ngăn bí mật nào đó. Vâng vâng, đó là những cái mà Khanh chia sẻ rất là hay.
thông tin hay về cái xe động cơ B6 và động cơ T8 trên XC60 và S90 thế hệ mới này, thế hệ 2022, có cái giao diện màn hình mà không có ai muốn xài bởi vì nó chưa kích hoạt được hệ thống bản đồ. Đó là một cái điểm gọi là hơi chưa hay trên cái động cơ V6 này. Rồi bây giờ Khanh sẽ đi vào chi tiết về những cái vẻ đẹp trên chiếc xe. Vẻ đẹp trên chiếc xe thì quý anh chị là thường thấy đó là cụm đèn hình búa tho. Đây, cụm đèn hình búa tho. Nhìn vào nó là một cái phong cách đặc trưng của chiếc xe. Với phần đầu xe thì mình sẽ có thêm các cảm biến. Đây, cảm biến để giúp cho mình lái chiếc xe, vận hành xe nó hay hơn rất là nhiều. Phần mâm xe, đây. Tất cả các xe Volvo hiện tại là không sử dụng phần vỏ Rennlat nha. Để quý anh chị lưu ý dùm Khanh, thì cái vỏ Rennlat thì nó sẽ có một cái hay nhưng mà cũng có một cái dở. Bởi vì cái vỏ Rennlat thì đa số sẽ không phù hợp với thị trường Việt Nam. Bởi vì đường Việt Nam của mình á là bị ổ gà và đường của mình nó không có phẳng. Chính vì vậy chạy cái vỏ Rennlat thì nó sẽ bị ồn, bị sóc. Thì đa số những anh em chạy những chiếc xe mẹt mà có vỏ Rennlat thì thường sẽ đổi những cái vỏ thường này để chạy cho nó êm hơn. Và xe của mình thì nó cũng có tích hợp cái cảm biến áp suất lớp trên đây rồi. Đối với cái động cơ B6 thế hệ mới, Khanh muốn chia sẻ với nhà mình là cái tính năng hỗ trợ lái Drive Assist được tích hợp cái chế độ Adaptive Cruise Control vào trong đó luôn. Chính vì vậy quý anh chị sẽ không thể nào tìm thấy trên màn hình ứng dụng của mình cái chế độ giữ khoảng cách xe phía trước. Rồi, nó sẽ tích hợp vào trong cái phần Drive Assist luôn để cho mình vận hành hoàn hảo hơn, dễ dàng hơn, không tách biệt ra. Chỉ cần Drive Assist là nó đã giữ khoảng cách so với xe phía trước. Phần gương hậu của xe được tích hợp đèn báo rẽ, cảnh báo điểm mù, chống chói gương hậu bên ngoài và sấy gương hậu bên ngoài. Đó là những cái tính năng rất là hay trên cái chiếc xe của mình. Sấy gương hậu và chống chói, đó là những tính năng Khanh nghĩ cực kỳ cần thiết mà hiện tại là cũng đang thiếu sót ở những cái phân khúc xe khoảng tầm 1 tỷ đến 1,5 tỷ. Về phần tay nắm cửa như những chiếc xe khác, quý anh chị chỉ cần để chìa khóa trên người. Rồi, đi ra ngoài chúng ta sẽ lóc cửa lại bằng cái lõm nhỏ nhỏ cảm ứng ở đây, rất là xinh xinh. Rồi, khi mà đi vào mình chỉ việc đưa tay. Quý anh chị thấy hay không ạ? Rồi, quý anh chị có thể lên và hạ kính bằng remote. Đây, Khanh đè giữ. Đây, đè giữ nè. Đè giữ đến khi nào 4 cánh kính cửa mình nó hạ xuống thôi. Và anh chị em mình lưu ý giúp dùm Khanh một cái nữa. Khi mà cái xe của mình hạ 4 cánh kính cửa xuống thì cái phần gió của máy lạnh nó cũng được kích hoạt luôn. Nó sẽ khác với những chiếc xe đến từ châu Á là chỉ có hạ kính thôi. Riêng Volvo sẽ kích hoạt thêm phần gió. Đây. Đó, quý anh chị có nghe gió không ạ? Rồi, nó sẽ kích hoạt để cho cái phần nhiệt độ trong xe giảm xuống nhanh hơn rất là nhiều. Rồi. Khi quý anh chị muốn lên kính thì mình sẽ bấm lóc lại trên remote. Đây. 4 cánh kiến cửa chạy lên thôi. Rồi. Nhưng trong trường hợp cái chìa khóa này mà quý anh chị đã lỡ bỏ trong túi quần rồi mà mình không muốn móc ra, mà quý anh chị chưa lên kính hết, thì quý anh chị cũng có thể đè giữ cái nút cảm ứng tròn tròn này nè, mình đè giữ đến khi nào 4 cánh kiến cửa nó chạy lên thôi. Và nó đóng luôn cả cửa sổ trời. Rất là hay đúng không ạ? Đó là những cái thiết kế cực kỳ thông minh. Mình không cần phải cầm tới chiếc chìa khóa. Đây là chiếc chìa khóa xe máy của Khanh chứ không phải chìa khóa Volvo. Rồi, ok. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh là lúc nãy Khanh có giới thiệu với nhà mình là xe nó có tính năng là đề nổ từ xa. Nhưng đề nổ từ xa đó nó chỉ hoạt động trên ứng dụng thôi nha. Nó không hoạt động trên cái chiếc chìa khóa này. Chìa khóa này chỉ có tác dụng là mở cửa thôi. Volvo quan điểm là không tích hợp cái tính năng đề nổ từ xa trên remote bởi vì có thể bị cấn. Rồi, cấn remote. Đó, như vậy nó sẽ không an toàn. Và trên ứng dụng của chúng ta thì tích hợp cái tính năng đề nổ từ xa thì bắt buộc là nó sẽ có password, tức là những anh chị em mình phải chủ động làm việc đó nó mới kích hoạt đề nổ. Đó là những tính năng mà quan điểm của người châu Âu, họ muốn là cái chiếc xe nó an toàn hơn rất là nhiều. Rồi, bây giờ Khanh sẽ mời nhà mình đi qua đến phần phía sau.
Hiện tại cái xe của mình thì một số anh chị em xuất phát điểm đang sử dụng những chiếc xe châu Á thì có hỏi Khanh có về tiêu hao nhiên liệu của chiếc xe Volvo XC60 này. Thì Khanh xin phép chia sẻ với nhà mình thì chiếc xe với cái công suất nó lên tới 300 mã lực và với cái thùng ton mà nó dày kiểu này thì không thể nào mà nó ít hao nhiên liệu được nè. Quý anh chị thấy không ạ? Cái âm thanh nó nghe chắc hơn rất là nhiều và cái cánh cửa của nó đóng thì Khanh xin phép chia sẻ với nhà mình là nó khác hẳn xe châu Á. Rồi chính vì vậy cái xe này nếu mà nhà mình đi trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh thì sẽ rơi vào khoảng 12 lít cho 100 km chạy. Còn nếu mà nhà mình đi đường trường thì nó sẽ rơi vào khoảng 8 đến 9 lít cho 100 km chạy. Còn đường hỗn hợp của mình thì khoảng 9 lít hơn trong khoảng đó. Đó là những cái chia sẻ của Khanh trên chiếc xe này mà Khanh đã cảm nhận được. Rồi về cái cốp sau của mình thì cốp mình được trang bị là cốp điện. Rồi có thể điều chỉnh được độ cao. Và có một cái hay ở trên phần cốp điện đó là khi mà đóng cốp thì nó sẽ có hai cái nút cho mình lựa chọn. Đó là nút này đóng cốp thôi và nút này đóng cốp khóa cốp luôn. Thường đối với các xe châu Á thì khi mà quý anh chị đóng cốp xuống mình phải thao tác thêm một cái thao tác nữa, đó là khóa cái cốp lại. Nhưng đối với cái chiếc xe Volvo này, quý anh chị nhấn cái nút bên phải là tự động cái cửa của mình nó khóa luôn. Rồi bây giờ Khanh sẽ thao tác lại nha. Xe có tính năng đá cốp. Quý anh chị chỉ cần đá cốp giữa cái chữ V và chữ O thôi. Rồi, thấy rất là hay đúng không ạ? Rồi, bây giờ Khanh sẽ đóng bằng cái nút bên phải. Là quý anh chị quan sát giúp dùm Khanh. Gương hậu của xe nó sẽ tự động xếp luôn. Xe đã được lắp cửa. Một tính năng cực kỳ hay, cực kỳ hữu nghiệm cho quá trình sử dụng xe. Rồi bây giờ mình sẽ tiến đến cái phần bên hông của xe. Đối với cái xe Volvo, họ thiết kế là 4 tay nắm cửa đều có cảm ứng. Chính vì vậy, quý anh chị em mình để chìa khóa trên người, không cần phải đi vòng qua ghế tài xế để mở cửa cho các cái cửa sau. Hoặc là quý anh chị không phải mở cửa trước rồi sau đó mình mới mở cửa sau. Họ thiết kế 4 tay nắm cửa giống nhau hết. Quý anh chị lóc cũng lóc được bằng 4 tay nắm cửa, mở cũng bằng mở một trong 4 tay nắm cửa, chỉ cần để chìa khóa trên người là chúng ta sẽ mở được thôi. Rồi đối với cái phần nội thất của xe này là nội thất màu đen. Đây, nội thất màu đen nha. Hệ thống điều hòa của mình là điều hòa 4 vùng độc lập. Khi mà quý anh chị ngồi hàng ghế sau, đây là vị trí ghế của Khanh đã điều chỉnh rồi. Thì do cái xe châu Âu họ thiết kế cái khoảng trục dài cơ sở rất là dài. Chính vì vậy khi mà ngồi hàng ghế sau rất là rộng nha anh chị. Khoảng để đầu cũng vậy, khoảng chân cũng vậy, rất là thoải mái. Và tay tựa của mình nè sẽ có cái hộc để cái điện thoại nè, hộc để chai nước nè. Đây Khanh có thể để những chai nước vào đây, để những chai nước vào đây, rất là tiện. Rồi, một cái hay nữa của người châu Âu là họ thiết kế hướng đến đối tượng là trẻ em. Đây, quý anh chị thấy không ạ? Ghế dành cho bé để bé ngồi cao hơn và mình lái xe có thể quan sát được cho bé. Ngoài ra khi mà cái chiều cao của bé có hạn chế là chỉ có 95 cm thôi thì mình có thể bấm cái nút này để mình nâng lên, nâng cái ghế cao lên một tí. Đó là những thiết kế là chú trọng đến cái thế hệ tương lai để bảo vệ thế hệ tương lai. Hệ thống điều hòa của xe là 4 vùng độc lập. Đây, mỗi bên mỗi nhiệt độ khác nhau và mình có thể điều chỉnh trên cái mặt cảm ứng này luôn. Rồi ở dưới đây thì mình sẽ có thêm hai cái cổng sạc là chuẩn USB. Nhưng quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh là chuẩn USB này là USB Type-C chứ không phải là USB đầu to nha. Tức là hai cái đầu USB nhỏ dẹp luôn chứ không phải USB đầu bự. Rồi, bây giờ các cái iPhone á, thì bây giờ đa số là xài USB Type-C hết hai đầu. Thì quý anh chị lưu ý là cái xe của mình nếu mà mình xài những cái USB đầu bự thì không xài được trên chiếc xe này đâu. Đối với xe Volvo XC60, ngay vị trí ghế phụ cũng có nhớ hai vị trí ghế đây. Và hệ thống loa của xe là Power Weekend. Quý anh chị ngồi trên xe đúng nghĩa là một rạp hát Power Weekend, cực kỳ hay nha.
Còn độ hay như thế nào thì mời quý anh chị lên xe để cảm nhận. Ngoài ra cái ghế phụ còn được điều chỉnh. Đây, mình sẽ điều chỉnh hướng nè. Đây, điều chỉnh 8 hướng giống như những xe Nhật. Ngoài ra mình còn điều chỉnh cái phần bơm lưng. Đây, bơm lưng 4 chiều. Còn mình có thể điều chỉnh là cái phần mũi ghế đưa ra vào nữa. Đó. Cái này bao nhiêu chiều thì quý anh chị có thể đếm nhiều hơn xe Nhật rất là nhiều, đúng không ạ? Rồi, bây giờ Khanh mời quý anh chị qua ghế lái để Khanh chia sẻ. Về phần ghế lái của xe thì vẫn có nhớ 2 vị trí ghế ở đây để cho quý anh chị có thể tùy chọn. Loa Power Weekend đấy, được thiết kế rất là đẹp. Rồi ghế lái cũng giống như ghế phụ, đều có chỉnh lưng ghế. Đấy, tới lui, hạ xuống và chỉnh mũi ghế cũng giống như phần bơm lưng ghế. Xe mình thì chỉ thiếu tính năng là massage và thông hơi ghế thôi. Những tính năng đó thì quý anh chị đã từng sử dụng những chiếc xe XC60 nhập khẩu từ Thụy Điển thì đã có tính năng đó. Nhưng cái thời điểm mà quý anh chị sử dụng những chiếc xe XC60 từ Thụy Điển thì giá nó đến là 2,8 tỷ lận. Còn đây là những chiếc xe đến từ Malaysia. Vô lăng của mình là điều chỉnh cơ 4 chiều kéo ra. Volvo họ quan điểm là những cái này thì không cần thiết phải chỉnh điện. Đó, chứ không phải là họ không làm được. Ngoài ra là cửa đối với nhà máy thì họ quan điểm là sẽ không có trang bị tính năng hít cửa, bởi vì hít cửa thì nó sẽ không an toàn. Đó là những cái quan điểm của nhà sản xuất. Thì mỗi dòng xe nó có một cái DNA khác nhau. Thì quý anh chị sử dụng cái dòng xe thì mình sẽ thuộc cái tiếp của phân khúc thiết kế này. Đó. Cảm ơn quý anh chị luôn tin tưởng và ủng hộ Volvo. Bây giờ Khanh xin mời quý anh chị lên để mình coi phần táp lô nó có gì hay nha. Đối với xe Volvo thì được thiết kế là nút Start Stop ngay phần con ngựa. Chính vì vậy cái nút này nếu mà thiết kế dạng nhấn vào thì sẽ rất là dễ bị đụng vào. Chính vì vậy Volvo họ đã xoay qua cái dạng nút xoay. Đó. Rồi quý anh chị lưu ý nha. Để kích hoạt hệ thống điện của xe thì mình sẽ xoay. Và khi mà xe mình đang tắt điện hoàn toàn á, thì quý anh chị muốn đề lên thì mình chỉ cần đạp phanh, mình nhấn nút Start Stop, xe đề máy rất là nhẹ nhàng. Nhưng đây là động cơ B6 thôi, quý anh chị ngồi lên cái động cơ T8 thì khi mà quý anh chị đề lên là chiếc xe mình như không có một cái dao động gì hết. Thì đôi khi mà mình cứ nghĩ là cái chiếc xe nó chưa đề, mình cứ nhấn hoài. Thì quý anh chị lưu ý dùm Khanh, nếu mà mình sử dụng động cơ T8 thì khi mà kích hoạt lên thì nó sẽ ưu tiên động cơ điện nha. Rồi. Xe mình được trợ lực bằng trợ lực điện. Chính vì vậy khi mà quý anh chị là mình lái xe á, thì cái vô lăng này nó sẽ biến thiên theo tốc độ. Và đối với cần số điện tử của phiên bản R-Design thì nó là cần số dạng bọc da. Nhưng đối với phiên bản Inscription thì nó sẽ là cần số pha lê. Nếu anh chị nào thích phong cách gỗ và pha lê thì mình sẽ chọn phiên bản Inscription nha. Rồi, hệ thống camera 360 độ của xe. Đây, quý anh chị muốn xem cái góc nào thì mình chỉ việc bấm vào thôi. Rất là hay. Đây, bấm lại mũi nè. Phía sau nè. Có một cái hay nữa là khi mà mình nhìn vào hệ thống 360 độ này mà một cánh cửa nào mà nó bị hở, cửa trước hay cửa sau, thì cái phần đây nó sẽ đen. Nó đen bởi vì là nó báo là hở cửa chứ không phải là đen là nó báo hư đâu nha quý anh chị. Rồi, đối với thế hệ B6 này nó có một cái hay nữa là quý anh chị có thể tắt cái sensor, hoặc là quý anh chị có thể tắt cái tính năng tự động phanh khi giê. Cái tính năng tự động phanh khi giê này cực kỳ an toàn. Góc độ của Khanh khuyên mình đừng nên tắt. Đây, tính năng tự động giê khi phanh không nên tắt. Nhưng đối với thị trường Việt Nam, đa số quý anh chị phản ánh là cái giê của mình á, nếu mà có gặp một vật cản ở phía sau á, mà nó tự động phanh kiểu này rất là giật mình thì quý anh chị không thích. Mình có thể chủ động tắt đi, nhưng Khanh khuyên mình là không nên tắt nha. Thì mình tắt đi mình sẽ có thể là bấm on và off ở đây rất là dễ dàng thôi. Riêng đối với B6 mình có thể làm được điều này. Động cơ B6 thì hiện tại là nó không có
tắt được cái tính năng là auto start stop, tức là dừng động cơ. Chính vì vậy có một điều mà Khanh muốn chia sẻ với quý anh chị là khi mà đậu xe thì động cơ B6 này tùy theo điều kiện hoạt động, thì nếu mà nhiệt độ bên ngoài mà dưới 37 độ á, thì động cơ nó sẽ tắt đi. Đó, có một cái mà Khanh muốn chia sẻ ở đây để cho quý anh chị hiểu rõ trước. Động cơ sẽ tắt đi để tiết kiệm, gọi là tiết kiệm xăng và bảo vệ môi trường, cũng giống như là phòng tránh những cái sự cố mà khi mà một người nào đó mà đang ở chế độ dừng động cơ mà lên xe rồi vô tình đệm ngay chân ga là xe nó sẽ vọt. Volvo họ muốn mình phải thao tác lại từ ban đầu để cho cần số nó bắt đầu lại từ ban đầu. Đó là những cái quan điểm của người thiết kế. Thì quan điểm của người thiết kế thì mình khó có thể thay đổi được họ. Giống như người Nhật, họ thiết kế những chiếc xe thì quý anh chị thường nói họ là bảo thủ, nhưng mà họ cũng có cái lý do của họ. Rồi bây giờ để phòng tránh cái việc sử dụng cái động cơ B6 này mà tắt máy thì Khanh gợi ý cho mình hai cách như sau. Cách đầu tiên, khi quý anh chị đậu xe lại, thì để trước hết là mình không muốn tắt máy thì mình phải tháo dây đai an toàn trước. Rồi mình mở cửa ra thì nó sẽ không tắt máy. Cách thứ hai, khi quý anh chị đậu xe, mình sẽ đệm vòng tua lên 1.500 vòng một tí. Rồi chúng ta sẽ đi ra ngoài thì cái chế độ tắt máy nó sẽ không hoạt động. Đó là hai cái giải pháp tạm thời cho cái chiếc xe này. Khi quý anh chị sử dụng cái động cơ B6 mà bị trường hợp tắt máy mà quý anh chị không mong muốn điều đó, thì hãy thiết lập cho mình cái thói quen là tháo dây đai an toàn trước khi xuống xe. Rồi trước khi mở cửa thì để cho chiếc xe nó nhận biết, rồi mình sẽ đi không bị tắt máy. Và người ngồi trong xe cũng đỡ bị khó chịu. Thì Khanh muốn chia sẻ những cái điểm mạnh, cũng giống như những cái điểm yếu, cũng giống như những cái quan điểm của người thiết kế, để cho quý anh chị sử dụng cái chiếc xe này được gọi là thích hơn khi chuyển từ một cái dòng xe khác qua cái dòng xe Volvo này. Thì nó có những cái quan điểm thiết kế làm cho quý anh chị cảm thấy là khó chịu. Rồi, một cái video nho nhỏ Khanh muốn chia sẻ và gửi gắm đến nhà mình trên động cơ B6 của chiếc xe Volvo XC60 A-Design. Mong rằng cái chia sẻ của Khanh sẽ mang lại sự lựa chọn và mong nhận được rất là nhiều cái cuộc gọi của quý anh chị gọi điện cho Khanh hỏi về chiếc xe B6 này. Một chiếc xe phân khúc của BMW X3, Audi Q5, rồi GLC 300. Đó là những cái mà Khanh muốn chia sẻ khi quý anh chị nâng cấp từ một chiếc xe Nhật lên, một chiếc xe Hàn lên. Bye bye và xin hẹn gặp lại ở các video sau. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất nha.